Bản tin COVID-19 tối mùng 10 tháng 8, bệnh nhân ra viện trong ngày vượt số ca mắc mới. Tối mùng 10 tháng 8, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 3.241 ca mắc COVID-19 tại 32 tỉnh thành. Trong khi đó có 4.428 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Đến nay, tổng liều vaccine đã tiêm đạt gần 10 triệu liều. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày mùng 10 tháng 8 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.241 ca nhiễm ở trong nước, với 453 ca cộng đồng tại 32 tỉnh thành. Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có ca mắc nhiều nhất với 1.466 ca, Long An 577, Đồng Nai 378, Nghệ An 128, Đồng Tháp 88, Cần Thơ 83, Đà Nẵng 74, Bình Thuận 63, Hà Nội 60, Bến Tre 49, Gia Lai 37, Đắk Lắk 36, Ninh Thuận 29, Phú Yên 24, Sóc Trăng 21, Lâm Đồng 18, Đắk Nông 17, Hà Tĩnh 15, Lào Cai 12, Hậu Giang 11, Quảng Ngãi 11, Quảng Nam 8, Trà Vinh 8, Hải Dương 7, Thừa Thiên Huế 5, Thái Bình 4, Bạc Liêu 3, Kiên Giang 3, Sơn La 2, Bắc Giang 2, Nam Định 1, Quảng Bình 1. Tính chung trong ngày mùng 10 tháng 8, cả nước có 8.390 ca COVID-19 mới. Trong đó 5 ca nhập cảnh và 8.385 ca ghi nhận trong nước, giảm 938 ca so với hôm qua, với 1.115 ca cộng đồng. Với số mắc mới trong cả ngày là 3.956, thành phố Hồ Chí Minh vẫn là địa phương có số ca mắc mới COVID-19 nhiều nhất. Tiếp đến là Bình Dương với 1.325, giảm 1.562 ca so với hôm qua, Long An 890, Đồng Nai 732, Nghệ An 128, Bà Rịa Vũng Tàu 109, Cần Thơ 106, Tây Ninh 102, Đồng Tháp 101, Tiền Giang 100, Đà Nẵng 74, Sóc Trăng 64, Bình Thuận 63, Ninh Thuận 61, Hà Nội 61, Bến Tre 58, Đắk Lắk 55, An Giang 53, Vĩnh Long 52, Bến Tre 49, Gia Lai 43, Phú Yên 37, Kiên Giang 29, Hậu Giang 19, Lâm Đồng 18, Đắk Nông 17, Hà Tĩnh 15, Lào Cai 12, Quảng Ngãi 11, Hải Dương 8, Quảng Nam 8, Trà Vinh 8, Thừa Thiên Huế 5, Bạc Liêu 4, Thái Bình 4, Cà Mau 2, Sơn La 2, Bắc Giang 2, Nam Định 1, Quảng Bình 1. Tính đến chiều ngày mùng 10 tháng 8, Việt Nam có 228.135 ca nhiễm, trong đó có 2.367 ca nhập cảnh và 225.768 ca nhiễm trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 224.198 ca, trong đó có 77.574 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 2/62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn có 12 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.428 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 80.348 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 491 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 20 ca. Chiều mùng 10 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân ghi nhận 388 ca tử vong, 3.758 đến 4.145 tại thành phố Hồ Chí Minh, 308, Bình Dương 44, Long An 10, Đồng Tháp 5, Cần Thơ 4, Đồng Nai 4, thành phố Hà Nội 3, Tiền Giang 3, Bến Tre 2, Sóc Trăng 2, Đà Nẵng 1, Khánh Hòa 1, Kiên Giang 1. Việt Nam đang đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng với tổng số liều vaccine đã được tiêm là 9.987.587 liều, trong đó tiêm một mũi là 8.984.300 liều, tiêm mũi 2 là 1.003.287 liều.